Hello, xin chào các bạn. Các bạn ơi, hôm nay thì mình có một cái món ăn vặt rất là ngon mà mình muốn chia sẻ đến các bạn. Đó chính là món mực chiên sốt bơ trứng muối. Và để làm cái món ăn này thì ở đây mình có chuẩn bị nửa ký mực ống. Và mực này mình mua thì đã làm sạch sẵn rồi nha các bạn. Người ta đã lột cái da với lại mần cái ruột bên trong rồi. Về nhà thì mình chỉ cần rửa sạch lại thôi. Và đây là trứng muối. Trứng muối thì mình sẽ dùng 5 trứng nhé. Gừng thì mình sẽ dùng 20g và 20g tỏi và hành tím. Nhắc đến món mực chiên sốt bơ trứng muối thì chắc chắn nguyên liệu không thể thiếu đó chính là bơ rồi. Mình sử dụng một muỗng canh bơ thực vật cao cấp Mezan để giúp cho món ăn dậy mùi thơm và béo hơn các loại bơ khác, sẽ làm cho cái món mực hôm nay ngon không tả nổi luôn. Và bột chiên giòn thì mình sẽ dùng 50g nhé. Và sữa tươi có đường thì mình sẽ dùng 200ml. Đường mình dùng 1 muỗng canh, 1 muỗng canh muối, 1 muỗng canh tương ớt. Và hạt nêm thì mình sẽ dùng nửa muỗng canh, nửa muỗng canh bột năng. Và đây là dầu ăn nha các bạn. Dầu ăn mình dùng để chiên mực đó. Và rượu trắng thì mình sẽ dùng 1 muỗng canh. Rồi, như vậy là mình đã chuẩn bị xong hết tất cả các nguyên liệu rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm luôn nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đi làm cái sốt bơ trứng muối trước nha các bạn. Ôi da. Mình sẽ tách để mình lấy cái lòng đỏ trứng muối. Mình đã tách lòng đỏ ra xong rồi. Bây giờ mình sẽ đem đi rửa cho thật là sạch. Trứng muối thì mình rửa với nước lạnh xong rồi đó các bạn. Sau đó mình sẽ cho vào trong cái chén rượu trắng để mình rửa lại cho nó thật là sạch. Với lại nó không còn cái mùi tanh nữa đó. Mình chỉ cần áo qua một lớp rượu là được rồi nha các bạn. Mình sẽ vớt cái lòng đỏ trứng cho qua một cái dĩa nè. Mình chỉ cần vớt ra cho nó rõ cái rượu là được rồi. Sau đó mình sẽ đem lòng đỏ trứng muối này đi hấp. Mình cho trứng muối vào trong cái xửng hấp rồi nha các bạn. Và mình sẽ hấp trong vòng 10 phút. Rồi trứng muối thì mình hấp cũng đã chín rồi đấy các bạn. Mình sẽ lấy trứng ra luôn nha. Mình sẽ cho trứng muối vào trong cái ly sữa để mình xay luôn nha. Rồi mình sẽ cho tất cả các gia vị vào luôn. Đây mình sẽ cho hết phần hạt nêm vào. Và đường mình cũng cho vào hết luôn. Tương ớt thì mình sẽ cho vào luôn nhé. Cho vào 1 muỗng canh. Sau đó mình sẽ xay cho cái hỗn hợp này nó thật là nhuyễn. Rồi mình đã xay cho cái hỗn hợp này thật là nhuyễn rồi nè các bạn. Nhìn nó giống như là nước ép cam vậy đó các bạn. Màu nó hơi cam cam nè. Mình sẽ cho vào trong chén bột năng này làm 1 muỗng canh nước. Rồi khuấy đều cho bột hòa tan với nước ra. Và chút nữa mình cho vào trong cái nước sốt để tạo cái độ sền sệt đó. Tỏi với hành tím thì mình sẽ băm nhuyễn nhé. Bây giờ thì mình sẽ đi nấu sốt bơ trứng muối nhé. Bây giờ mình sẽ cho 1 muỗng canh bơ vào trong cái chảo. Thường thì mình hay xài bơ Mezan do món ăn dậy mùi thơm hơn sau khi nấu so với các loại bơ khác. Nên lúc nào đi siêu thị mình cũng mua trữ vài hũ hết. Các bạn có thể thử dùng xem có hợp khẩu vị của gia đình mình không nhé. Mình sẽ nấu cho bơ tan ra. Và mình sẽ cho vào nửa muỗng canh tỏi với hành tím băm nhuyễn. Mình phi lên cho thơm nhé các bạn. Lúc này thì mình nghe cái mùi tỏi với hành tím rất là thơm rồi. Bây giờ thì mình sẽ đổ cái nước sữa với lại trứng muối khi nãy mình xay đó các bạn. Mình sẽ đổ vào hết luôn.
Wow, rất là thơm nha các bạn. Mình sẽ nấu cho cái nước này sôi lên. Nước sốt đã bắt đầu sôi lên rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ chế cái nước bột năng vào và khuấy đều lên. Nước bột năng sẽ tạo cái độ hơi sền sệt cho nước sốt. Mình nấu lên khoảng chừng 1 phút nữa thì mình sẽ tắt bếp. Nước sốt này nấu cũng rất là nhanh nha các bạn. Chỉ cần sôi lên là nó đã chín rồi. Wow, thơm ơi là thơm luôn. Lúc này thì các bạn có thể nêm nếm sao cho hợp khẩu vị ăn của gia đình mình rồi đó. Nhìn cái nước sốt vàng vàng cam cam nè, hơi sền sệt nữa nè. Wow, rất là hấp dẫn luôn. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ đi đập gừng để mình rửa mực. Mình cho gừng vào trong một cái tô rồi. Sau đó mình sẽ cho muối vào luôn. Kế đến là mình sẽ cho nước vào. Mình sẽ rửa mực với lại muối và gừng nhé, để giúp cho mực không còn mùi tanh và sẽ rất là sạch nữa. Mình ngâm mực ở trong nước muối với gừng khoảng chừng 5 phút nha các bạn. Rồi mình sẽ vớt ra rồi rửa sạch lại. Và mực thì mình cũng đã rửa cho rất là sạch rồi đó các bạn. Mình sẽ để cho mực thật là ráo nước. Mực này thì các bạn có thể sắc khoanh, hoặc là các bạn có thể sắc giống như mình cũng được. Ở đây thì mình cắt vuông vuông nhé. Mỗi con mực thì mình sẽ cắt ra làm 4. Mình sẽ cho bột chiên giòn ra ngoài một cái dĩa. Rồi tiếp theo mình sẽ nhúng mực qua một lớp bột chiên giòn. Đây, các bạn chỉ cần nhúng vào như thế này rồi mình đem đi chiên thôi. Mình cho dầu ăn vào trong chảo và đun cho dầu nóng lên. Dầu ăn thì mình cho một cái lượng vừa đủ để chiên thôi nha các bạn, thì nó sẽ ngập xăm xắp cái miếng mực. Để mình thử coi dầu đã nóng nha các bạn. Mình để nó rửa vào và thấy nó sôi lên rồi nè. Giờ mình sẽ cho mực vào chiên luôn. Các bạn thấy khi mình chiên thì cái miếng mực nó cuốn tròn lại kìa. Mực này mình chiên cũng rất là nhanh nha các bạn, tại mực nó rất là mau chín. Mình chỉ cần chiên cho nó vàng cái lớp bên ngoài là được rồi. Các bạn thấy cái miếng mực này nó cuốn tròn lại này, nhìn đẹp ghê luôn á. Rồi mực mình chiên đã chín vàng đều rồi nè các bạn, rất là thơm luôn. Và bây giờ mình sẽ cho vào một cái rây. Mực thì mình cũng đã chiên hết rồi đấy các bạn. Lúc này thì mực nó cực kỳ giòn luôn vậy đó. Mình đã cho mực ra ngoài dĩa rồi. Bây giờ mình sẽ rưới nước sốt lên. Thơm ghê các bạn ơi. Có hương bơ quyện cùng với trứng muối thơm lừng nữa chứ. Wow, nóng bốc khói luôn á. Cái nước sốt này á, các bạn muốn ăn nóng thì các bạn bật bếp lên cho nó sôi, thật là sôi lên. Wow, rất là ngon luôn nha các bạn. Cái vị của trứng muối đó các bạn, nó béo béo nè, kết hợp với lại cái mùi thơm của bơ, và bơ cũng rất là béo nữa. Cho nên là khi mà mình ăn á các bạn, nó hòa quyện vào trong với mực, ăn rất là ngon. Mực thì giòn giòn, dai dai nè. Sốt này ăn nó béo béo, và nó có cái vị hơi cay cay của tương ớt nữa. Bạn nào mà chưa từng ăn thử cái món này thì các bạn hãy làm liền đi nha. Bạn nào mà không làm liền và ăn liền á thì rất là tiếc luôn đó, bởi vì nó cực kỳ ngon luôn.